and the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize no birth. Hướng đến đại đức tận tình, vì thứ pháp hồi cơm nhật thiết chúng sinh, tịnh duyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư lý cố đạc lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đan Tô Sư Chế Đô Ye A La Hờ Đi San Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Già Đà Già A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao fa bai jian wan jie nan zao yu wo jin jie wen ge shou zhi yuan jie ru lai zhe shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shen Hoa, Shami, all good advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát Liêu Tzu, Sư Phụ Sang Rần, Sa Mì,各位上智师Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, Hòa Thượng Tuyên Hóa, thầy và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 11th of November, a couple of weeks away from Thanksgiving weekend, shopping day, 2012. We are gathered in roast meat to discuss the Vajra Sutra. We are on slide 375. Nothing spoken of. This is in the context of the Buddha Sutra text that says that the Buddha explains to Subhuti that he spoke no Dharma whatsoever for the last 49 years of his life. Because the Dharma that the Buddha speaks of is the true Dharma. Kinh Kim Cang tới cái phần đơn giản, Đức Phật giảng Ngài Tu Bồ Đề rằng ta 49 năm vừa rồi không có giảng một cái pháp gì cả. Kinh Kim Cang này, Ngài không có giảng gì về Kinh Kim Cang này cả. Tại sao như vậy? Tại cái pháp mà Phật dạy là cái pháp nó chân thật. What is the nature of the true Dharma? Pháp chân chính là pháp gì? Okay. The true Dharma is markless. Cái pháp chân thật á, chân chính đó là cái pháp nó vô tướng. Alright, this is very important part about Buddhism. Cái này là cái phần, cái này là cái tinh túy, cái tinh hoa của cái Phật pháp mình. The Buddhism, if you really understand Buddhism at all, okay, then it's not about how many books you've read. Hiểu Phật pháp không phải là quý vị đọc bao nhiêu sách. How many mantras you've recited, mà đọc tụng được bao nhiêu thần chú. Okay. How long you can lecture on Buddhism. Quý vị có thể giảng thao thao bất tuyệt về cái Phật pháp.
Okay? None of the above. The true Buddhism is a Buddhism that is markless. Cái Phật Pháp là chân chính là nó không có tướng gì hết. Because all the things I just explained before that, they all have marks. Tại những thầy vừa giảng đó, kinh, thần chú nè, tất cả đó đều có tướng hết. Okay, those are simply expedients to help you penetrate the markless. Tất cả cái đó đều chỉ là cái phương tiện để giúp quý vị thâm nhập vào được cái vô tướng. All right. Any questions about that? On slide 375, in the bringing forth of the Faith Shastra, trong cái tấm 375, nói rằng cái luận tên là Khởi Tín Luận, nói if you can be apart from mind and thought, then there would be no mark of states. Nếu như quý vị lìa được cái tâm và cái niệm thì sẽ không có một cái tướng của tất cả những cái cảnh giới. Case in point, if you think you know Mahayana, you understand Mahayana, that you are in a state called understanding Mahayana, then you don't understand Mahayana at all. Nếu có người nói tôi hiểu kinh điển Đại Thừa, tôi hiểu Phật Pháp, là quý vị đang mô tả một cái cảnh giới một cái người đã hiểu, thì cái người đó thiệt sự không có hiểu gì hết. Tại cái người đó vẫn còn kẹt vào cái tướng. Such person is still attached to the mark of knowing, and therefore he has not penetrated the ultimate teachings of Mahayana yet. Thì những cái người đó chưa thiệt sự thâm nhập được vào cái tướng và vào cái Phật Pháp. I give you an example. Thầy cho quý vị một cái ví dụ. A few years ago, I went to the city 10,000 Buddhas. I drove up there with the two-door Cadillac. A few years ago, I didn't have my van yet, so I didn't have a car I could drive very far. So I drove up there on a very nice Cadillac of a friend of Roberta here. Okay? The three of us went. I think you didn't go, did you? You got afflicted for some reason. You have some kind of affliction. You backed out last minute. So I went there with someone else, with your friend and I think another person, now or two, and we went up there, and it's during the anniversary of our late teacher. Okay, it's an annual celebration. Cách đây vài năm, thì mấy năm trước, lúc mà thầy chưa có cho cái xe hiện bây giờ đó, cái xe thầy nó xe cũ kỹ, thành ra lái xa không được, thành mới đi theo quay giang cái xe một cái người đệ tử xe Cadillac lên đó tham dự cái lễ mỗi năm hàng năm mà tưởng niệm ngày Tiêu Hóa trên Vàng Bậc Thành. And all the big shots were there. All the major players of DRBA were there. Okay, both men and women side. Những cái người trưởng lão của bên cái tổng hội Phật giáo của ngài Tiến Hóa đó đều có mặt ở đó hết để tưởng niệm, làm lễ tưởng niệm, tham gia lễ tưởng niệm của ngài. And a lot of people came from very far away from Europe, Asia and so on to attend it as well. Có những người đã bay từ xa, từ Á Đông tới, từ Mã Lê Á tới, từ Âu Châu tới để tham dự cái lễ kỷ niệm của ngài
ngày qua đời của ngài Tiến Hóa. And Venerable Hằng Sư was there, he was lecturing, ngài Hằng Thật ở đó, ngài giảng kinh, ngài thuyết pháp, and he spoke for an hour. I remember an hour right after lunch. He spoke for an hour on repentance. Ngài nói về cái pháp sám hối 1 tiếng rưỡi đồng hồ. Okay, that was on a Saturday, so I decided. I said I wanted to drive up there not to attend all these silly lectures, but I wanted to listen to Hằng Su's lecture on the Avatamsaka Sutra. Thầy cái mục tiêu thầy lên đó không phải để tham dự nghe những cái lời là bài giảng của họ, tại vì mấy bài giảng mà thầy không muốn nghe tí nào hết á. Okay. Nghe nhiều quá thầy thấy không có thích hợp với cái nguyện vọng của mình. Nhưng điều á, trên đó tối thứ Bảy á, là thầy Hằng Thật có giảng cái kinh Hoa Nghiêm. Thì hiện bây giờ có mình ông đã giảng kinh Hoa Nghiêm còn lại thôi trong nhóm đệ tử của ngài Tiến Hóa. Thành thầy muốn tới thì nghe thử là bây giờ ông giảng là sao. So I was curious. I wanted to listen to his lecturing on the Avatamsaka Sutra. It's been a while. It's been a while since I listened to his lecture. I wanted to be there in person to listen to, and maybe ask some questions. Nên thầy cũng ao ước là muốn nghe, được đích thân tới nghe, đi xa lái 8 tiếng đồng hồ tới để mà lò mò tới vàng Phật để đảnh lễ ngài Tiến Hóa, xong rồi tới Berkeley là cách đó 2 tiếng đồng hồ nữa để nghe ngài Hằng Thật giảng kinh Hoa Nghiêm. Từ lâu rồi chưa được nghe ngài giảng, mà lúc trước á, làm sa di là từng nghe ngài giảng rồi, bây giờ nhớ lại là không biết bây giờ mình có nghe gì khác không, thì mình tò mò thú nghe thì đích thân nghe và ngài giảng ra sao. So I made a commitment to drive to Berkeley Monastery on that Saturday night to listen to his lecture, and then I drove there early. Okay, mind you, that's what you do. You go attend a lecture, you get there early and you wait. Thầy làm theo cái nghi lễ đàng hoàng. Thầy lái tới rất sớm, ngồi đợi. Okay, đó là tỏ lòng cung kính. You don't want to wait. You don't want to make the lecturer wait for you. You wait for a lecturer. Just a protocol. Okay. And I found out that he's not coming. Thì thầy mới khám phá là ông không tới. Okay, because he's tied up. He has a lecture at the CTTB. I refuse to listen to CTTB lecture because I feel it's has nothing for me. Thầy mới khám phá là ông đó ông phải ở lại Phạm Ngọc Thành để mà nói pháp cho 100,000 người tới nghe. He has to speak Dharma to the 1,000 people who went there for this anniversary. He wouldn't have time for me. Okay, đâu có thời giờ cho thầy đâu. Có một nhóm Berkeley khoảng chừng. So, but that evening there are about 20 people. Supposedly it was canceled actually. Originally the lecture was supposed to be canceled. Đáng lý ra họ bỏ, tại vì because he's not there. Okay. Thì đáng lý ra là thầy Hằng Thật tính bỏ cái lecture đó từ bữa đêm đó rồi. Okay. But he called up Dr. Van Hoven. Đều thấy ngài Hằng Thật gọi cái ông giáo sư Van Hoven. He used to be Hằng Trao, whatever his Hằng Trao is. Okay. Trước là ông là thầy Hằng Châu. Hằng Trao was in the midst of his summer retreat. Thì thầy Hằng Châu á, ông Van Hoven lúc trước là thầy Hằng Châu đó là đang ở trong thiền thất trong mùa hè. Thank you. It's his summer retreat. What he does in summer, he meditates. He doesn't teach or do anything. Thank you very much. Okay? So Hằng Sư called up Hằng Trao and said, hey, I want you to lecture tonight. Thì thầy Hằng Thật mới gọi ông Van Hoven nói dừng đồ ông ra, kéo đồ ông ra, nói bỏ cái thất đi, ra tối nay giảng kinh. I think it may have something to do with the fact I want to listen to Avatamsaka lecture. Là chắc là có một tí lý do, chắc một phần là tại vì ông biết là thầy muốn tới nghe giảng kinh Hoa Nghiêm.
mà ông giảng được, thành ông phải kêu ông kia ra giảng. So he gave me the best, the second best, a guy who is in the midst of his does it count as a Hollywood story? Yeah. Actually, true story, biography. True biography. Okay, documentary. We still count as a Hollywood story. If it doesn't, I will change the story. No, this is on the non-fiction side as opposed to fiction. Okay. Yes. What? I don't think the camera's on. Yeah, it's on. Thank you. Yeah, it's on. Yeah. Anyone wants to go shoot at the dog first? Never mind. No. I'm being recorded. I shouldn't be too violent. That was from last week. That's last week. Anyway, so he called up Van Hoven, he has been meditating for a long, long time. They both have been investigating the Avatamsaka Sutra for a long, long time. So he says, go out, come out, lecture. He ordered him to come out, get out of the retreat to lecture that evening. That's how nice it was. Okay. Thành ra thiền thật cái mấy gia đình ông kia là xả cái thiền thất ngày cái thất ngày đó tối đó để tới giảng cái kinh Hoa Nghiêm. Okay. And 20 people showed up. 200 người. Which is more than I can say for any lecture I do. And so I was touched. Okay, and thầy biết ơn. So that's kind of nice to have that. Okay, it's nice. And so I listened to the lecture, asked a lot of questions, and got on Van Hoven's nerves. I asked too many questions. Thầy nghe thầy kinh thầy thú lắm, tại vì ông đó ông giảng mà ông có những cái khía cạnh mà về cái hiểu biết về từ cái chữ phàm ra, thầy không biết, thầy thắc mắc rất nhiều. Impressed me that group that does translation, Van Hoven, Heng Shu, and Berkeley, is doing very well because they cross-reference the Chinese, the English, and the Sanskrit. That's we can't do. We don't know Sanskrit. They do. Okay? So they have the intellectual resources to do translation. It's very impressive. I was so impressed. It's incredibly impressive. Yeah, it's very impressive. And I said, wow, no wonder the translation is so good. Not only do they have the Kung Fu, they also have the literary and the language skills. It's incredible. Thầy nghe cái bữa đó thầy rất là thích thú đó, tại vì thầy thấy một cái nhóm này dịch kinh, nó vừa có công phu rất là cao, mà có biết hiểu cái tiếng Anh, tiếng Hoa và tiếng Phạn. Thì có cái ngôn ngữ, cái hiểu biết ngôn ngữ, thành ra cái dịch của họ ra tiếng Anh nó rất là thâm sâu, nó rất là hay. So it gave me a very good insight on why it's so important, what they're doing is so important for the translation into English. We need the accurate translation of the scriptures, the best possible translation of the scriptures and what Master Shinwa's Dharma in order for us to cultivate. Thì cái người tu hành cần cái sự thông dịch nó rất là chính xác của cái pháp từ cái Đại Tạng hoặc là từ cái lời giảng của Ngài Tiến Hóa. Thì như vậy tu mới được. Thành họ làm rất quan trọng. Okay? But after a while, I asked too many questions, and Vô said, hey, you asked way too many questions. Just shut up. More or less. Okay? Stop asking questions because I'm not answering your questions. Thầy hỏi nhiều quá, thì cuối cùng ông Ben Hoven, ông nổi cáu, ông nói hỏi nhiều dữ vậy. I look around and say, anyone want to ask questions? No one asked questions. So I waited until no one asked questions. I said, can I ask a question? They say, no. What is that? He's attached to asking questions and not asking questions. He's still attached to states. How much do you think he understands Avatamsaka Sutra? Zilch.
You may understand the language. You don't understand the Avatamsaka Sutra yet. You're still very attached to states. Okay. Thành ra thầy hỏi, cái ông hỏi có ông cáu ấy, ông nói là cái này hỏi nhiều quá không được hỏi nữa nghe chưa. Thầy ngồi im lặng, thầy đợi một lần ông hỏi là có ai có câu hỏi gì không. Thầy ngồi thầy đợi không ai hỏi hết rồi, thầy đợi tiếp. Xong này bây giờ người ta hỏi rồi, ông cho phép chưa hỏi được không? Ông nói không được hỏi nữa. Thầy mới quyết định là cái ông này trình độ còn thấp quá, vẫn chưa hiểu được cái pháp của Hoa Nghiêm. Ta vẫn còn chấp cái tướng quá, chấp cái tướng hỏi, chấp tướng hỏi nhiều. He has no clue that I drove so far away to listen to the lecture. I was there to pay my respect and express my support for this lecture by being there. He doesn't get it. He only see a guy who asks me the questions. Okay? He cannot be apart from mind and thought. Ông đó vẫn kẹt vào cái cảnh, vẫn chưa đắc được cái cảnh giới. Lúc mà giảng kinh đó, when you speak Dharma, when you speak Sutra, explain Sutras, okay? If you cannot be apart from mind and thought, okay? Lúc quý vị giảng pháp á, giảng kinh á, mà không có lìa được cái tâm với cái tư tưởng á, là quý vị giảng pháp không được. You cannot explain Sutras. Okay? If someone asks you, can you give me a Hollywood story this week, or make sure you give me another next week? I say, yes, I certainly will. Well, I say that, but I'm lying, because I don't think about Hollywood stories, or I don't think about Hollywood stories. I don't care how often they ask for it. Okay? You can't catch me. You can't pin me down, because there's no such thing. Okay? The Dharma has no marks. It only arises because it's time to arise, not because it has to arise. Okay? So I would tell you right now, after all these years, my intention there is to express my support for the Avatamsaka Sutra lectures. That was my real reason. Okay? I want to say that I will tell everyone who understands, I drove very far away to come there to attend a lecture, not to go to CTTV. That's my purpose. And Heng Shu responded by organizing a lecture. Okay? But the lecturer did not deliver. So who fell short? That's why I'm still disappointed. Yeah. Yeah, sounds like me on Hollywood Stories sometimes. When you the next bullet on the slide, 375 says, be apart from speaking mark. Thành quý vị, cái phần theo của cái tấm 375 này nói là liên ngôn thuyết tướng. Okay? Sẽ có nghĩa là quý vị phải rời cái tướng của cái lời nói, của cái lời giảng. You have to be apart from the mark of speaking. You have to be apart from the mark of a word. Quý vị phải lìa cái tướng của cái lời, cái lời nói. Quý vị phải lìa cái tướng của cái thuyết pháp. Okay? This guy, that guy was not apart from the speaking mark, was he? Not at all. Right? He says, I'm lecturing. Can you ask less?
Okay? Let me lecture. Okay? He failed to understand lecturing is meaningless. Lecturing is about communicating the Dharma to the listener. It's not about opening your mouth and speak Mahayana. Cái ông này ông nói ông thầy đó ông nói là tại hỏi ít bớt đi, tại tôi phải giảng pháp. Thì thầy nói ngược lại là cái nhờ là ông này đang kẹp vào cái tướng của thuyết pháp. Cái pháp mình thuyết là không phải để mình mở đi muốn nói cái pháp, mà cái pháp nó chỉ thuyết là tại vì nó để nó giúp cái người hiểu cái pháp, chứ không phải là cái mình phải cần nói. Is it clear to you? You agree with that? This guy is stuck on the mark of lecturing. Right? He's stuck on the mark of the content. The word refers to the content. Ông còn kẹt vào cái tướng của cái lời nói. Ông phải giảng kinh cho nó xong. Okay? Thành ra cái người này vẫn chưa hiểu cái kinh. So therefore this person does not quite understand yet the Dharma yet. After all these years. Okay? You have to be apart from the conditioned mind mark. Quý vị phải lìa cái tâm duyên tướng. What is conditioned mind mark? What is that? It is the mind that reacts. Okay? That mind that is attaches and calculates everywhere. Cái tâm này là cái tâm mà nó chuyên môn, nó chấp trước, nó tính toán. Stop that mind that calculates. The mind that gropes at things. Phải lìa cái tâm mà nó phải tính toán, cái tâm mà nó chấp trước vào, thấy là chụp. Okay, the mind that judges, cái mind mà phán xét. Okay, I will tell you this. For all the years I've been watching that guy, he's arrogant like hell. He hasn't left that mark, the conditioned mind mark of arrogance. I'm knowledgeable. I know better than you. My kung fu is higher than you. That has always been his problem. I saw that in Long Beach. Okay, so when I saw him lecturing, I was very happy, and I saw that it didn't help. He never could rise above that for all the years. For 17 years, he couldn't rise above it. Thành cái ông thầy này là từ lúc mà thầy quan sát ông từ chùa Long Beach á, là thầy biết là ông này ông ngạo mạn, ông nghĩ là ông giỏi, ông nghĩ là ông biết nhiều hơn người ta và ông công phu ông cao hơn người ta. Ok, thành ra thầy biết cái tật ông rồi. 15 năm sau tới gặp ông lại chùa Berkeley đó, thì thấy ông hoàn toàn không đổi, vẫn chưa tiến bộ, vẫn chưa vượt khỏi được cái đó, cái kẹt đó. Why not? No one dare point it out to him. Không ai chỉ ông ấy. Không ai dám chỉ cho ông ấy. No one really dare point out to him. Yes. This doctor you're talking about, that's Van Hoven, yes. Van Hoven. He's not a left-arm person. He used to be a left-arm person. He failed in many aspects. Can he speak the Dharma? He should have bowed to me right away. When he saw me that night, he didn't even bow to me. That's improper. When you see a left-arm person, Master Shima's Dharma is that you are my disciple, you go and bow to a left-arm person. Especially when you're a Shami or a when you are a novice monk, you see a fully ordained monk, you come and you bow. You hear? You don't ask questions. And this guy has been a fully ordained monk. He went through the training and he returned to lay life. Now he's a nobody to us. Okay? Excuse me, gentlemen and ladies. And yet he saw a monk coming in his lecture. He didn't come and bow to me.
Cái ông này là một cái ông người đã từng xuất gia rồi, đã từng làm sa di rồi. Trong pháp sa di của Ngài Tiến Hóa chúng tôi, mà ngày lúc tôi làm sa di đó, thì chúng tôi được dạy là sa di mà gặp tỳ kheo là tới đảnh lễ, không có được hỏi nói năng gì hết đó. Ok, ông này làm sa di dưới Ngài Tiến Hóa, làm tỳ kheo với Ngài Tiến Hóa, bây giờ hoàn tục rồi. Thấy một cái người tỳ kheo tới của chùa mình không chạy tới đảnh lễ là hỗn không thể tưởng được. Thành ra thầy thất vọng, có nhiều cái thất vọng dễ sợ lắm. Yes. My question was, like it seemed, do you have to ask the person, the monk, before you bow, or do you just bow? You come and you say, I'd like to pay my respect. And just monks, not nuns? Nuns too. Anyone who outranks you, you're supposed to bow to them. And typically you would do 3 bows unless they stop. Say, disciple so-and-so would like to pay my respects. Bowing 3.5 bows. Yes, text. So you see, even in the most fundamental comportment, he failed already. How do you think that when I sat down, I think you think I expect him to understand the Avanaptaka Sutra? No. Right away. I knew it already. You hear what you see me? Thành đã biết không? Thầy đi về lặn lội xa, là lái xe lên vào Bằng Thành, xong lái tới chùa Berkeley để mà nghe tham dự kinh Hoa Nghiêm của thầy Thật Giảng đó, và để cho họ thấy là thầy muốn tới ủng hộ cái pháp hội đó. Ok, đi xa thì tới ủng hộ pháp hội chứ không phải tới để tới Phạm Bằng Thành. Thầy không có gì Phạm Bằng Thành mà thầy thích hết á, để tới cái đó để mà ủng hộ cái pháp hội Hoa Nghiêm. Thì cái ông đó, một thầy mà tiến sĩ đó, mà tới thấy một cái người tại gia mà đã từng làm người xuất gia, bây giờ hoàn tục rồi, mà thấy một người xuất gia, một vị tỳ kheo khác mặc áo đàng hoàng, ok, như vậy. See, I was wearing my sash. Okay, thành không có lý do nào mà không thể đảnh lễ được hết, không có cái lý do nào được hết. Thành khi thầy thấy một cái người như vậy rồi đó, đệ tử Ngài Tiến Hóa như vậy rồi, thầy biết cái ông này không thể nào hiểu kinh được hết. When I saw such person, I was wearing my sash in a Buddhist temple, their temple, and yet they don't come and bow to me. I said, these guys don't understand much about Master Sriho's Dharma. Thầy quyết định ngay lập tức là cái ông này á, là không hiểu gì về pháp Ngài Tiến Hóa hết. I will tell you, I could leave right away. Thầy quý vị biết không? Tràng có biết không? Lúc đó đêm đó thầy nghĩ thầy có thể bỏ đi ngay lập tức, rồi thầy nói cái người này không cần nghe kinh nữa, không xứng đáng để ngồi để mà giảng kinh này, không thèm nghe nữa. Nhưng đều mình lịch sự mình ngồi mình nghe. But I said, since I drove so far, I was tired, so maybe I dozed off or something. Okay, but I didn't expect much. Of course, all I got is that, you know, the skills, the language skills, but of course the depth is not there. He does not understand anything. That doesn't surprise me. Thành ra quý vị biết không, khi mà thầy quyết định thấy cái người mà thiếu cái cung cách, thiếu cái oai nghi như vậy đối với người xuất gia mà là đệ tử của Ngài Tiến Hóa rồi đó, thì thầy coi cái người này là thầy nghĩ lúc đó mà thầy bỏ đi là một cách rất thoải mái. Như vậy mình ngồi mình nghe thử ra sao, mình tò mò nghe thử trình độ tới đâu rồi, hiểu được tới đâu rồi, thì đương nhiên nó không hiểu được bao nhiêu hết. Hiểu không? Những cái căn bản nhất á, mà trật một cái á, không thể nào mà thâm nhập được cái lời dạy của Như Lai á. Chỉ lệch một tí thôi là tiêu hết. Cái đó không phải là cái lời dạy Ngài Tiến Hóa. Họ chưa hiểu chứ không phải Ngài Tiến Hóa không có dạy, họ chưa hiểu được cái lời dạy đó. It's not that their teacher did not teach them. It's that they who don't understand the teachers. Just like I have a Shamini, I tried to explain to her, she refuses to get it completely. She doesn't believe my words. Giống như thầy có mấy con Shamini,
Thầy giảng lui giảng tới nó là con hiểu lầm thầy, là con cũng phải như vậy, là con làm như để nó không hiểu được, nó không tin. Yes. Yes. Thank you for waiting. Maybe a part of the mark of speaking. Remember? Yes. Well, for one thing, as you described, because I know nothing except what you said. Yes. That the guy he's not a hipster. Right. He takes himself too seriously. Yes. Right. Yes. And also, he can't have any good friends. Because if he had any good friends, they would deflate that. Anybody who's a good friend would deflate that kind of pomposity. Yes, it's not friends. Yeah, no friends at all. It's not friends sex. I don't care for friends. I care for a teacher. Yeah, well, a good friend can help you sometimes too. Good friends are supposed to be good teachers. Yeah. That's right. You're right. He has no good friends. Why? Because he's not looking for friends who are teachers. He only has friends who are friends, who tolerate his stupidity, but they don't dare. The friends, he doesn't have the kind of friends who says, I want you to improve. See, teachers pretend to be your friends too, you know. They come and befriend you because they want to teach you. Yes. But also, if somebody really likes you, and they can see that you got a terrible fault, they'll say something about it. As far as I'm concerned, Master Shenhua, what I learned from Master Shenhua is that a teacher, because he's supposed to be a teacher, they're supposed to be teachers. Teachers are supposed to point out and help people, point out how people can improve. Sure. If you see it, you have to help people. It's our responsibility as a teacher to point it out to you and say, hey, you should, this is. That is, if it is come to me and say, I want to learn, I want to improve, then you put the onus is on me to help you. If you show your sincerity, then I have to help you. I know this guy wants to help. He wants to be helped. He wants to learn. He wants to improve. Yes? Where does teaching begin and meddling end? A teacher is a meddler. I teach you not to meddle, but I meddle because I teach. How for somebody stupid like me? You can't teach. Thank you. Because you're stupid. I went through 17 years, 18 years of training, learning how to teach. It takes a long time. You guys learn a few years, you think you know everything about Buddhism? No, I was trained for 17 years how to teach. Purposely. You only learn about Buddhism. I learned about Buddhism and how to teach Buddhism. There's a small difference. There's a big difference. Câu hỏi vậy cho cái sự khác biệt giữa dạy với lời can thiệp là chỗ nào? Thầy nói dạy tức là can thiệp. Thầy mới hỏi tiếp vậy chứ như vậy thì đối với con chuyện nào con dạy được? Thầy nói con dốt con không được dạy. Còn thầy là khác, thầy phải dạy. Tại vì sao? Tại thầy khác cái vị chỗ là thầy đã tập dạy cả 15 năm trời rồi, 17 năm trời rồi. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là thầy phải học cái Phật Pháp, xong thầy dạy cách dạy Phật Pháp. Đâu có dễ như vậy. Quý vị chỉ ngồi tới đây mà học Phật Pháp thôi, thì quý vị đâu có học cách dạy Phật Pháp đâu. You see, when you show up here, I teach you about Buddhism. I'm not teaching you how to teach Buddhism. It's a difference. Any other comments? Okay. Ultimately, level and equal. Rốt ráo bình đẳng.
See, his mind is not level and equal. That guy's mind is not level or equal. He thinks he's superior than I am. At least I would be more impressed. He thought he's inferior to me. Not because I'm any smarter or taller or more handsome or anything. I'm just a level person. Rốt ráo bình đẳng nghĩa là sao? Không có gì, không có phân biệt gì hết á. Thì rõ ràng cái ông mà tiến sĩ đó là ông cái tâm không có bình đẳng. Nếu như ít nhất mà ông nghĩ là ông thua thầy còn có nể ông tí. Ông nghĩ là ông hơn mình. Tại sao? Người tại gia nghĩ hơn người xuất gia. Vô duyên lãng xẹt. Hiểu được cái gì đó hả? Ít nhất mà nó thua người tại gia, mình thua người xuất gia, còn bắt đầu nó hiểu được một tí. Đây người tại gia nghĩ là tại tôi là người có tiến sĩ, tôi là vô thiền thất, rồi tôi đã từng theo ngài tiến hóa, thì cái ông này là mới học còn thua tôi, là theo tôi nữa, chắc chắn là thua tôi rồi. Cái loại cái tâm nó chưa tới tu được ngài pháp ngài tiến hóa, mà chưa hiểu được cái bình đẳng của pháp ngài tiến hóa thì sao nó hiểu được, sao nó thâm nhập được cái pháp đó. See, so this guy says, I saw him, I practiced so many more years than he does. He has about 20 years more than I do of Master Srinivas Dharma, and he has a PhD. Okay, and he that's all he does. All year round is teach and meditate. Cả năm là chỉ làm việc, dạy học rồi xong rồi tu vào thất và mùa hè. Năm nào cũng ông giỏi dễ sợ lắm. Okay, so he's very very vigorous person. So we figure he's superior teacher. He's superior. He knows a lot more about Mahayana and teaching than I am, and I do. He made us. He may be, and that may be true, but the fact he still has that mind, that means his mind is not level and equal. That means he does not quite understand Master Srinivas Dharma yet. Master Srinivas Dharma is level and equal. Thầy giờ có giỏi hơn thầy thiệt, nhưng đều ông vẫn chưa hiểu được cái pháp bình đẳng của ngài tiến hóa. Thì nếu như mà cái người mà có trí huệ là thấy là cái pháp của ông thầy mình là pháp bình đẳng, mà mình còn nghĩ mình hơn người, là mình vẫn chưa hiểu được pháp của thầy mình. Phải biết mắc cỡ chứ. Cái gì đâu mà hãnh diện vậy được. Ông thầy mình, ông xả một cuộc đời của mình 4, 5, 60 năm của cuộc đời của ông thầy của mình để dạy mình cái pháp bình đẳng. Mà mình vẫn còn nghĩ mình hơn người ta, mình chưa hiểu về pháp của ông thầy mình. I'm saying that his teacher, Venerable Shenhua, spent his entire life teaching about Dharma as level and equal. Okay? That's what Master Shenhua's Dharma is about, level and equal. And yet he still thinks he's superior to me. And he does not understand his teacher's Dharma. He should be ashamed of himself. I'm speaking this not to criticize him. Thầy nói như vậy không phải để nói xấu một người, để bàn một cái pháp tu hành. I'm talking about cultivation. Okay? I mention names because you can take any name. The name doesn't matter. Cái tên nó không quan trọng. Okay? Why do I use names today? Tại sao ngày hôm nay thầy dùng tên? Is it in order to embarrass someone or to badmouth someone? Ngày hôm nay thầy dùng danh từ, danh tên, chính cái tên của mỗi người có phải vì mục tiêu là mục đích là để bêu xấu người ta, hoặc là để chọc quê người ta không? It's not about that, because I could have said the exact same thing without saying names, but then all you would be sleeping. Tại sao thầy phải dùng danh từ? Tại vì khi mà thầy nói, nếu thầy nói không nói tên ra thì chắc chắn quý vị sẽ càng ngủ gật nhiều hơn nữa. Ok? Nói tên một cái ai cũng tỉnh hết. See, I started and I noticed, I see that Ngô Dính was sleeping. Bắt đầu giảng pháp là bắt đầu thấy quả ngân đang ngủ gật. As soon as so I started mentioning name after name, and then Ngô Dính begin, I know him. Rồi cái bà ngủ gật nghe cái tên mà cái bà bắt đầu biết, tôi biết cái người này, ông nói gì về người này. So he says, what is he gossiping about that person I admire so much? Nó là cái ông mà tôi kính phục dễ sợ, mà thầy nói xấu với người ta vậy, tôi thường nghe cho nó kỹ.
You see that? How else can I keep you awake? Huh? By screaming, by saying names of people you recognize. Thành ngày hôm nay thầy giúp quý vị tỉnh lại, thức tỉnh lại tại nói những tên những cái người mà quý vị kính phục. Yes. Then đáng khi ông thầy, so my white Shami here, he's right now his time of. That's what he does every Sunday afternoon. Okay, ông này chiều chủ nhật là vậy, ăn xong là ông bắt đầu ngủ gật. You don't see it. I see him like this. And he goes like this for half an hour. But as soon as I heard Heng Shu and Berkeley, and they said, you see? So that's why I gossip. Quý vị thấy không? There's a difference between my gossiping and your gossiping. Your gossiping is to badmouth someone. My gossiping is to help keep you awake. Quý vị thấy không? Cái khác biệt giữa cái sự nói chuyện thị phi với thầy nói chuyện, quý vị thấy khác không? Cái bà Cỏ Ngân đi nói chuyện thị phi nói xấu người ta, còn thầy nói xấu người ta để giúp quý vị tỉnh lại, thức tỉnh lại mà nghe pháp. Okay? You buy that? No, không ăn tin thầy. Thầy chỉ ganh tị người ta. All my students here say, no, we don't buy any of it. You're just jealous of their success. Đó, ông thầy cũng ganh tị sự thành công người ta. Yes, John? You want to go back to Hollywood stories instead? Huh? Yes, any other comments? Yes. I'm so glad that you raised your voice a couple of octaves today. Yeah, I know. Huh? What's the second reason why I mention names? Tại sao ngày hôm nay thầy nói tên chi? Ngoài đó nói xấu người ta để đỡ tức, để ganh tức. Huh? Why do I mention names? Besides the obvious reason I'm jealous of their success. Yes. Vicky, why? No. To make it real. You make it real. Chuyện thật. This is a true story. Yes. A true Hollywood story. Chuyện thật của Hollywood. Yes. What's another reason? Lý do thứ ba là gì? Yes. I suppose in this case we can go there and listen to them and kind of compare what you say to what they say. Yes. I hear it differently. The reason is this story is from me. You're saying, John, you're arrogant, and you're absolutely right. We're arrogant, and then cut our arrogance. You're teaching us. Nói tôi nghe như vậy, con nghe như vậy tại vì thầy đừng nói cho con đừng kiêu ngạo. No, okay, never mind. If I deliberately avoided to mention names, nếu thầy ngược lại cái vị nghĩ lại cho coi, giờ hỏi ngược lại cái vị. Nếu như mà thầy kể câu chuyện đó mà thầy cố ý không nêu tên ra. Suppose I said, I'm going to tell you a true Hollywood story. Okay, everyone perks up. But I cannot mention names. Okay? Nếu thầy nói như vậy, thầy nói kể một chuyện thật, nó xảy ra rồi, mà thầy không thể nêu tên ra được. Because I'm afraid that it could be construed that I'm jealous and bitter about them, about something. Tại vì thầy nói như vậy, thầy không dám nói tên ra, tại vì thầy sợ cái vị nghĩ là thầy đang ganh tị hoặc là bực tức cái chuyện với cái chuyện người ta. Okay? If I gave that introduction to you, what's wrong with that? Could I have done that? Thầy có thể làm như vậy không? It's acceptable, isn't it? Right? That's what most people do. I say, I'm going to tell you a story, but never mind about the names, okay? Let's not mention names. Okay? Cái chuyện rất thường xuyên. Thầy ta nói bây giờ tôi kể chuyện thiệt, nhưng đều cho phép thầy không có nêu cái tên của họ. Nghe cũng được chứ phải không? Right? What's wrong with that? Nó lệch chỗ nào?
Nếu mà thầy nói như vậy thì nó trật chỗ nào, nó lệch chỗ nào đây? This I can do that anywhere, anytime. Thầy làm chỗ nào cũng được hết. Tại sao ngày hôm nay bỗng nhiên thầy nổi hứng mà nói nó xấu người ta làm gì vậy? See, I can do that anywhere, anytime. Why do I choose to badmouth someone today? Why I choose not to do it today? Tại sao ngày hôm nay thầy chọn làm như vậy? Why is it? I can't take it anymore. Giấu tức ngày nay mấy năm trời, nhìn mấy năm trời, bây giờ chịu không được nữa. See, I've been holding back for several years now. So I can't hold back anymore. Right? Bây giờ nín không được nữa nè, phải không? Because this is a Vajra Sutra lecture. Ngày hôm nay mình giảng về cái kinh Kim Cang. Đúng không? Mình đang giảng cái phần gì? Đơn giản là ly ngôn thuyết tướng. If I have preceded my story by saying I will not mention names, nếu ngày hôm nay thầy nói đơn giản là ly ngôn thuyết tướng, mà thầy nói là bây giờ thầy kể chuyện mà thầy không kể cái tên cho quý vị nghe được, tức là đang gì? Đang phạm vào cái gì? I'm not apart from the speaking and word mark. Hiểu chưa? Nếu như thầy nói như vậy, thầy nói bây giờ này thầy cái chuyện thật, kể cái chuyện thật cho Kim Điền nó nghe. Nhưng đều á, thầy không thể nào nêu tên được tài như vậy, sợ nói xấu người ta. Thầy đang phạm vào cái tội là không có ly ngôn thuyết tướng. Nghe rõ không? Thấy rõ ràng không? Thấy nó lệch có tí xíu không? See, today I can afford to be truthful and have my revenge. Finally. Hả? Ngày hôm nay thầy mới có cơ hội trả đũa. Overly melodramatic, I'm sorry. By the way, I didn't decide to talk about this until I sat down and started lecturing. Nói cái vị nghe này, ngày hôm nay thầy không tính kể chuyện này. Khi mà thầy ngồi xuống giảng kinh mới với quyết định giảng kể cái câu chuyện đó. Khi mà tới phần này mới kể câu chuyện đó. When I got to this point, bullet number 3, that's when I decided to tell you the story. It said, the time is right for me to draw my conditioned mind mark and tell you a story to get even. Ngày nay khi mà thầy giảng tới cái phần này đó, cái phần mà cái duyên, cái tâm duyên đó, tâm duyên tướng này, thầy mới nói tới lúc mà mình trả đũa lại được rồi. Okay. To the point, going back to the slide, to the point where there's only one mind, cho đến cái độ chỉ còn một cái tâm thôi á. That is called true suchness. Quý vị tới một cái còn một cái trình độ chỉ còn một cái tâm thôi mới gọi là chân như. What is one mind? Một tâm là gì? What is one mind? Can you give an experience of the one mind? Quý vị có thể cho thầy cái ví dụ một cái tâm là cái gì không? Yes. Crossing my legs. Crossing your legs is one mind. Xếp bằng là một tâm. No, it isn't. See, John has all these prefabricated answers that he uses to impress people. That's wrong. No comments. I'm lecturing. Okay, that's wrong. Xếp bằng là một tâm là sai. Recite the Buddha's name. It's better.
is one mind. Niệm Phật là nhất tâm. Kim Điền lắc đầu. Hả? Không có Phật gì hết. Là không có gì hết. He says it's nothing. Không có gì hết. Là một tâm. It's one mind. Agree or disagree? Giỏi vậy sao? That's why she's transcribing and you are not. Bởi vì cô này mới biên xuống mà quý vị không có biên. Because if you say that you cross your legs, then it's not one mind, is it? What about the people who don't cross their legs? They should have one mind too. You're discriminating between crossing legs and not crossing legs. Same thing with reciting the Buddha's name. I recite the Buddha's name and someone else does not recite the Buddha's name. There's still two minds. That's implied in your statement. Agree? Quý vị thấy không? Nếu quý vị nói tôi xếp bằng hoặc là tôi niệm Phật, là quý vị đang phân biệt giữa tôi đang xếp bằng với người không xếp bằng, tôi niệm Phật với người không niệm Phật. Cái tâm quý vị thiệt nó đang hai chứ không phải là một. Dễ sợ không? Còn cái người mà nói với tôi tâm là tâm không á, là cái người đó mới là một tâm, nhất tâm. Nó không còn gì hết á. Nó không còn có, còn không còn không nữa. What she's meant by what the mind is empty is that it's no nothing, nor is none nothing. Right? It's nothing, nor there's anything. That's what emptiness is. That's one. Is it clear? Các bạn nghe rõ không? Chỉ không rồi mới không còn có. Không có nghĩa là không có, mà không có hữu, mà cũng không có không nữa mới gọi là không. Ok? Mới thiệt sự là một. Còn nếu cái tâm quý vị thường người cách suy vị suy nghĩ á, là có khi mình nghĩ một cái gì đó là tự động nó còn cái đối diện, cái đối tượng của nó, thành nó bao giờ cũng có hai hết á. Whenever you think of, then there is a opposite to that. That's why your mind always has two, even though you're thinking of one. Right? You think of Charlie, then you say, there's no Charlie, when Charlie is no longer here. Chẳng nghĩ tôi nói con chó, tôi nghĩ tới con chó, là cái tâm quý vị nghĩ là khi mà con chó nó đi rồi á, nó có đây ngày hôm nay, ngày đó nó sẽ đi. Charlie will eventually be gone. You're thinking of two. Okay, well this point you're making right now is the first thing I understood about what you're talking about the one mind. Yes. Okay, now could you start there and proceed to explain it? All the rest of it was wasted on me. Sorry. But I got that one. You asked too many questions. Yes. Okay? So you get to the point where it's only one mind. Then it's true suchness. Lúc đó mới là chân như. Thì quý vị thấy hồi nãy thầy nói chuyện nói xấu với ông thầy đó đó. Tâm ông vẫn còn hai. Ông chưa thấy được cái chân như. He's the nature of my criticism of Van Hoven. He still sees two. He sees me better than you. He's not one yet. Okay? Very good. Kim Điền giỏi. Ngày nay thầy học ăn ngon cái đó. Chứ con phải nên ăn tới trưa nhiều hơn tí, tại đồ ăn đây nó khiến con phát cái huệ ra. You see, Kim Điền comes here but doesn't eat lunch here.
She thinks that lunch is beneath her. So today she ate lunch. I was surprised. I said, wow, she's eating lunch today. And so I said, you should come eat more often. She says, lunch is good today. So I replied that good lunch helps her understand body. Nhờ ăn ngon mà thấy được cái bồ đề. Okay? Wow, it's funny how we never planned these lectures and yet it comes out like that. Tức cười nhất là thầy có soạn mấy cái bài giảng như vậy. Rồi như ngồi cái nói đó ra, không biết từ đâu ra. I don't know where it came from, let me tell you. That's why after a lecture, I don't remember where I lecture. Thành thầy khổ lắm, mỗi lần giảng thôi xong quên phức rồi, không nhớ giảng cái gì hết á. So that's why, again, I want to say how grateful I am to have Kim Điền to transcribe it. Saves me so much time. Đây là lần đầu tiên mà thầy có được người mà biên xuống như vậy, tại nó giúp thầy nhớ lại những cái lời thầy giảng. Because let me tell you, all the prior 5 sutra lectures sutra explanations, I don't remember why I lectured. The live lecture versus my sitting down explaining sutra again, two different things. So you lose a lot, you know. So that's why all the other sutras, they have to listen to the MP3 file because I don't remember why I lectured them. Okay? So by far, the Vajra Sutra is much more complete explanation because thanks to the transcription. Okay? All right. Any other questions? Yes. What is the conditioned mind mark? Where is conditioned mind mark? What is it? How do you explain that? How do you explain the conditioned mind mark? Cái ông này khôn lắm, ông Mồng muốn giảng pháp, thành ông hỏi câu kỹ càng trước khi mà ông phải cần giảng pháp. So this guy is bent on explaining the Dharma. That's why he's asked the question: how do I explain what he means? How do I explain the conditioned mind mark? Very good. That's how I used to read sutras too, by the way. When I read sutras, I said, I understand this, how do I explain this as well? Okay. Tại lúc trước thầy tu cũng vậy đó. Thầy muốn hiểu cái đã. Sau hiểu xong rồi thầy nói làm sao mà tôi giảng cái này bây giờ? Mình hiểu là một chuyện, giảng là chuyện khác. Okay? Conditioned mind mark. The conditioned mind, I started explaining to you the mind that calculates and grasps. That such mind is conditioned. It climbs on conditions, in other words. Alright? Cái câu hỏi là cái tâm duyên là cái gì? Cái duyên tâm là gì? Thầy nói hồi này thầy giảng sơ mà ổng để ý cái duyên tâm là cái tâm mà nó chưa muốn nó tính toán, nó chấp trước, là cái tâm duyên. Gọi là dạng như Ngài Thiên Hóa gọi dùng cái chữ danh từ là phan duyên đó, là cái người mà chuyên môn có cái tâm mà chuyên môn đi tính toán, đi chấp trước, gọi là cái tâm phan duyên đó. Okay? And there's another mind that's called a mind arising dependent on others, but it's more involved. I care to go into right here. Còn có cái duyên tâm khác là cái tâm gọi là cái loại tâm gọi là tâm mà nó chuyên môn, nó khởi từ nó dựa trên những cái dự kiện khác mà khởi lên. Để cái này nó hơi phức tạp, mấy thầy không muốn giảng ở đây, giảng sơ chứ vì đủ rồi. I explain things briefly so that give you a flavor of what it is. Okay, this is not meant to be a dictionary. Thầy giảng như khi thầy giảng pháp, thầy giảng sơ thôi, tại vì muốn làm cái từ điển quý vị có thể tự kiếm từ điển được. Okay, you can find it, look it up in a dictionary eventually. But that's how I would explain the conditioned mind mark. Okay, the mind that climbs on conditions. Okay. Yes. Also, I was wondering, to get to true suchness, do you have to go beyond even the duality between one mind, like the one and the many,
Isn't there still a kind of duality when you get to one mind? We'll get to it later. I described to you right at this stage is the concept. Okay? Đây là câu hỏi là làm sao mà tới được cái chân như, làm cái gì bây giờ? Thì thầy nói hiện bây giờ ở cái tấm này mình chỉ giảng về cái khái niệm gọi là tâm như thôi. Tại sao gọi là tâm như? At this slide here, I explain to you why it's called true suchness. Okay? You hear it so often and yet no one has explained to you what true suchness is. Quý vị nghe cái chân như từ lâu rồi, không ai giảng quý vị nghe chân như là cái gì hết á. Đây là một cách giảng của chân như. This is one explanation of true suchness. Okay? Yes. You're saying one mind and it means true suchness. What is one mind? The one mind is that the mind that is empty. You empty your mind of everything you're thinking. That is the one mind. Because everything you think of has an opposite, meaning that when that thing is not there, it's actually when you're thinking, is two minds. You're thinking of loving someone, that is not one mind, it is two minds, because behind love there is unlove. Okay? It's always opposites. That's why there's a pair. What is there and what is when it's not absent, when it's not there. There's always that aspect. We attach to what's there, okay? And we're afraid of what is not there. There's always that aspect. You see? That's why it's not a one mind. The one mind is that you're not thinking at all. Okay, yeah, eventually. Yes. All right, 376. If you can contemplate no thought, that is to turn towards the Buddha's wisdom. Nếu như quý vị có thể quán vô niệm, tức là đang hướng về cái Phật trí. Okay? Năng quang vô niệm giả tắc vi hướng Phật trí. Okay? Nếu như quán được cái vô niệm thì cái người đang hướng về cái trí huệ của Phật. What does it mean? I don't know, beats me too. Yes. So you're thinking about not thinking. You're contemplating not thinking, so you're thinking about how to not think. So it is really kind of a conundrum. But what about contemplate? You say think, I'm saying contemplate. Okay. You're substituting thinking to contemplating. That's when you get into trouble. When you quote the Mahayana, okay, quote, be very precise. You cannot substitute. That's too casual, too arbitrary. So you're saying contemplation as a meditative state? Contemplating. It's not thinking. My answer to you, man, is not thinking. Okay, well, I'm lost. Yeah, of course you're lost. You can't know everything. Okay? So far, so good. If you can contemplate no thought, then you're going towards the direction of the Buddha's wisdom. What does it mean? You have to learn to contemplate no thought. You're interested. That's all. That's all it means at this stage. Why do you have to understand so much? The message is very clear. If you learn to contemplate no thought, then you are nearer to the Buddha's wisdom.
Cái câu này chỉ có nghĩa là nếu như quý vị mà có thể quán được cái vô niệm, là cái người đó đang hướng về cái trí huệ của Pháp. Yes? Shifu, I'm a little confused. Isn't contemplation kind of defined as looking at an object with having no thought? So then it would be saying if you contemplate no thought, so you look at no thought with no thought, or? Well, it's the word contemplation that got me stuck for 12 years. You want me to explain to you in 2 minutes? Yes, or less. Hỏi là cái quán vô niệm là gì? Thì thầy nói thầy kẹt cái chữ quán là 12 năm trời thầy mới hiểu được chữ quán. Bây giờ quý vị muốn thầy giảng cho quý vị nội trong 2 phút hả? Are you kidding me? I'm gonna write a book and start selling this first. Thầy biên sách giảng cái chữ quán này đã xong thầy mới bán sách. Thầy đã có giỡn ngoài 12 năm trời. I researched this for 12 years. I pondered the word contemplate for 12 years. Thầy phải tìm hiểu chữ quán này 12 năm trời. Thầy không hiểu chữ quán 12 năm trời. Okay? Pure dharmas and defiled dharmas are relative. Cái pháp nhiễm hoặc cái pháp tình đều là đối đãi. Okay? Không có tự tướng mà có thể nói được. They have the lack of any self nature mark that can be spoken of. Vậy hết thảy các pháp từ gốc đến nay chẳng phải sắc, chẳng phải tâm, chẳng phải trí, chẳng phải thức, chẳng phải hữu, chẳng phải vô, rốt ráo là tướng, chẳng thể thuyết. Don't worry, I'm planting the seeds in you. Therefore, all the dharmas fundamentally, since the beginning until now, are neither form, neither mind, neither wisdom, neither consciousness, neither existence, neither emptiness. Ultimately, all are marks that cannot be spoken of. Mà có ngôn thuyết là phải biết Như Lai dùng phương tiện hay khéo giả gọi là ngôn thuyết để dẫn dắt chúng sanh, tôn chỉ cốt để ly niệm quy về chân như. If there's anything that's spoken, you should know that the Tathagata simply uses expedience, whether he uses marvelous expedience to temporarily call it, and falsely call it as speaking Dharma in order to teach and guide living beings. The doctrine is taught primarily to help you reach the state of non-thought and return to true suchness. So far so good. Này Kim Điền, con mà chép á, con biên xuống đó, con có một cái stream thứ nhì là cái file này, thằng copy and paste nó lẹ hơn. Các dùng cái chữ hoa này nọ mà thầy code đó, thầy trích ra đó, copy paste nó lẹ hơn.
Con bật cái PowerPoint file tới cái slide 376 này này. Con highlight xong copy qua anh kia, nó lẹ. Ok? Chứ còn biên nó trật, nó thiếu vài chữ rồi sau này thầy cũng tìm ra nữa. Okay, thank you. I gave instructions to Kim Dean how to transcribe it. There are sections where I quote literally for purpose. Có những cái khúc mà thầy chỉ đọc từng chữ như để thầy bắt con thuộc lòng thôi. When I read word for word like this, it's meant for you to memorize it. Này giống như là bí quyết vậy đó. It's just no different from when you learn martial arts. The teacher teach you a motion. Cái võ thuật nó dài như vậy, quý vị biết, còn Ngân biết không? Thì nói tên bà thức dậy ngay lập tức. Thì bây giờ nói khi mà hết cái chuyện thì thi ra bà trở về bà ngủ gật tiếp. You notice that as soon as I stopped talking about, bad mouthing people, and she goes back to her dozing off. Lúc mà dạy võ đó, người thầy dạy quý vị cái múa, cái thế võ. You see, what they do is when you learn martial arts, the way when I used to learn is that they teach you the actual motion of martial arts. Tai Chi Chuan, for example, Tai Chi, for example. You say, this is what you do. And then they teach you something called Mi Jue. Xong người ta dạy quý vị cái bí quyết. Để cái khẩu quyết là nói là khi mà múa như nói là con rồng nó đang ấp trứng. Rồi cái này là con phượng nó đang bay lên trời. Nghe? Thì cái đó gọi là cái khẩu quyết. Cái khẩu quyết đó là cái phải học. Thành ra quý vị chỉ cần học thuộc lòng thôi. So what happens is you're supposed to memorize both the actual motion and then its secret meaning. As you go through that, and one day you understand why it is so. You understand the secret formula behind it. Okay? They explain to you why you have to do it this way. This is supposed to represent something. This is how you're supposed to use this form. Okay? Similarly here, sometimes I need to give you the exact wording so that if you can't memorize it, if you don't, you can always refer back to it in the future. All right? Vì niệm hết thảy pháp khiến cho tâm sanh diệt chẳng nhập thực trí. Because of thoughts, because you think of all the dharmas, and therefore the mind gives rise to birth and death, and therefore you cannot penetrate the true knowledge, true wisdom. Okay? Questions? Talk about, yes. See, John is, yeah. Just tell me the stories. Don't get into these big words. Yeah. Yes. Xin Jie. Shifu, a little earlier you said something along the lines, all dharmas are neither form, neither wisdom, neither existence, neither emptiness. Ultimately, all are marks that cannot be spoken of. When you say ultimately all are marks that cannot be spoken of, but isn't anything with marks something that can be spoken of? Or is it anything that what? Anything that has marks, isn't it? If something has marks, you can speak of it or conceptualize it. Yes. But you said, maybe it's just the exact wording is confusing. You said ultimately all are marks that cannot be spoken of. It sounds like you're referring to form, wisdom, existence. All those things are marks that cannot be spoken of, or... Therefore cannot be spoken of. Ultimately cannot be spoken of. That's just saying all marks can ultimately not be spoken of, or is it? It's saying those, particularly those items that you listed beforehand. Isn't it no mark that you can't speak of, or real mark, but you can speak about marks?
or ultimately there cannot be spoken of marks. Marks that cannot be spoken of. It cannot be explained. That's true of all marks, or that's true of those particular marks? All those things are simply marks that can be explained of. I see. Okay. Yes? Any other questions? Text says, yeah, I got it. You see, he asked for it. Just keep on explaining. I continue to explain. Text says, wheef! I shouldn't have said anything, he says. Okay? All right. 377. 377. I am lightening it up for you. Mình nói cái chuyện trừu tượng quá, bây giờ nói chuyện thực tế hơn quý vị một tí. Okay. Có vấn đáp. He says, it's too complicated. I drove a long way from Venice to get here to find out you're really speaking no Dharma. How can you expect me to accord your teachings and enter the Buddha's knowledge and view? Có người nói với thầy, ngày hôm nay tôi rắc rối quá đi, tôi lái xe từ tỉnh Venice tới đây để mà khám phá ra ông, thiệt ra ông có nói pháp gì hết á. Làm sao mà ông có thể hy vọng mong là tôi có thể thuần theo cái pháp ông dạy và để mà thâm nhập được cái Phật tri kiến bây giờ. My answer is that we're in the same boat. Mình giống nhau. To speak and yet not and yet there is nothing spoken of refers to the nature and the mark of things. Nói thuyết pháp mà đồng thời không có gì để mà nói hết á, là đang chỉ về cái tính chứ không phải là cái tướng của những cái vạn vật. Details. Okay. The first one is okay too, or do I delete the second one? Spoken of, and speak off, and speak of. Okay. I think you guys are nitpicking. This is so beautiful, and yet you nitpick on my semantics. Can't still live. And Master, you're speaking that as a friend and disciple. Yeah, right. It's a good thing I have a sense of humor. I haven't reached the mark of no spoken of mark yet, but I still have a sense of humor. So it's good to develop a sense of humor before you reach the nothing to speak of. Người ta chỉ trích thầy, ta nói thầy dùng tiếng Anh trật tùm lum tà la, thầy mới nói là tụi bay chỉ là ganh tị, tụi bay chỉ nói xấu thầy thôi, cho quê thầy thôi. May là thầy có cái sense of humor, tiếng Việt gọi là gì? Cái trí khôi hài, tính khôi hài. Mặc dù thầy chưa đắc được cái cảnh giới là thuyết và không thuyết, nhưng để thầy có cái tâm khôi hài là thầy cười được. Chứ thầy không có phiền não như tụi bay tưởng đâu. Yes, you can't make me afflicted. Not yet. I use my sense of humor as a defense mechanism. Yes. Where?
Yeah, I dropped the do just to simplify. And that's why someone calls me like, this is Chinglish. He keeps on bad mouthing me. Every time I ask him to review my writing, he says, this is Chinglish. This is awful. Shame on you. Where do you go to school? I said, University of Chicago. How about you? No. No wonder you got an accent. Okay. To speak and yet there is nothing spoken of refers to the nature, not the mark of things. Nói thuyết pháp mà đồng thời không có gì mà để thuyết pháp hết á, đang chỉ về cái từ tánh nhưng mà chỉ về cái tướng. When you hear the lecture, you hear the Dharma lecture, you are all attached to the mark of the lecture. Quý vị nghe thuyết pháp đó, thì cái tâm quý vị đang chấp vào cái pháp. Okay, chẳng hạn như trong Facebook. This for example on Facebook, I have on my wall, I have 2,000 friends. Trong Facebook của bạn, thầy có hơn 2,000 người bạn. Okay, on my wall, 2,000 people. You know, I receive things from 2,000 people every day. Trên cái tường của thầy đó, thầy có 2,000 người, nó gửi mấy cái thông tin tới cho thầy. 2,000 người. Okay? Thì cái 2,000 người này, I can tell you that virtually everyone, all of my 2,000 friends, hơn 2,000 người bạn này của thầy, okay? Không để chấp cái tướng hết, they all attach to marks. Why? Because they all say, I want to write something important today. 2,000 người này, tại sao thầy biết họ là chấp tướng? Tại vì 2,000 người này, ai cũng muốn nói là tôi muốn ghi một cái gì, cho một cái thông tin gì mà nó có ý nghĩa. I want to write something meaningful today. They are not at the state where to speak and yet there's nothing spoken of. Agree? Cái đó là một cái ví dụ. Không, bây giờ nó ngáp nữa. Cái đó là ngoại thầy không chấp tướng. Thầy mà chấp tướng là chắc là thầy gì đó về hưu rồi chứ còn không nói pháp nữa đâu. Tại mình nói pháp người ta nghe, người ta vừa nghe vừa ngáp. Khi mà nói là cho tôi cần biến cái thông tin mà nó có ý nghĩa, không phải người ta đang nói là tôi phải làm cái gì mà nó có ý nghĩa, tại là không thể nào nó không có ý nghĩa được. Thế đâu vào cái cảnh giới này được đâu. Mình nói mà không nói, mình không chấp vào cái tướng mình nói luôn nữa. Ok? So far so good. Chấp vào cái tướng hay. Hiểu chưa? You attach to the mark of something meaningful. That's why your meaningful is shallow. Cái người mà chấp vào cái tướng á, có ý nghĩa. Cái lời mình nói phải có ý nghĩa là cái người đó là nông cạn. Cái ý nghĩa nó còn nông cạn. They may have meaning, but this meaning is shallow. Agree? Đồng ý không? Cái đòi ý nghĩa, tức là cái ý nghĩa nó có như đều, chứ chưa chắc nó là thâm sâu. Cái người mà đòi ý nghĩa có ý nghĩa là cái người đó ý nghĩa rất là nông cạn. Hiểu chưa? Vẫn còn cái đòi. No? Yes? The nature is empty, but the marks are not. Cái từ tánh đó, nó không, như là cái tướng là nó có. Okay? And you should not be attached to everything that we hear. Không nên nghe chấp vào tất cả những cái gì mình nghe. I keep on hearing from my 2,000 friends how great the Dalai Lama is, or how listen to this link, this guy is so good. You know, cái bạn mấy người trên Facebook á, trên internet á, nói là thầy biết không thầy, nghe ngài Dalai Lama giảng hay như vậy này, nghe cái ông ấy giảng hay như vậy này. A non-Facebook friend sent me a recording of Master Heng Sure that he sung the song of enlightenment on his guitar, with his guitar. Có người mới gửi thầy một cái ngài Hằng Thực hát cái kinh của chứng đạo ca với chơi đàn guitar.
I have yet to open that file. Thầy mà hiểu được chứng đạo ca, thầy không đánh đàn guitar. If I understand a song enlightenment, I would not play guitar. You're just jealous. I know. I'm on a roll. I'm on a roll. Might as well take advantage of today's lecture, and tomorrow I behave dignified again. Thầy nói thầy mà hiểu chứng đạo ca, thầy không đánh đàn guitar đâu, không có hát cái bài đó đâu. Cái mấy tụi học trò thầy nó cười, nó thầy chỉ ghen tị thôi, ganh tị thôi. Thầy nói chứ sao, lợi dụng cái bài giảng kinh Kim Cang này nên thầy ganh tị cho nó đã chiêu, ngày mai thầy bắt đầu đàng hoàng lại. Yes. I think it's so interesting that you have 2,000 friends because they all want to attach themselves to you. But they want to tell you about the Dalai Lama. Yeah, they tell me I'm Dalai Lama. Yeah. They all want to. One person wants my phone number. That's the one that's annoying. One person asked me for my phone number. They want to sing you a song. It's not a he. Are you sure? They're all girls on cyberspace. In order to get the Buddha's ground, we should get to know mind. Muốn tới cái Phật địa đó thì phải cố gắng mà đạt tới cái cảnh giới tên gọi là vô tâm. Okay? Even when you hear nothing spoken of, you should not react to it. Khi mà quý vị không nghe cái gì để mà thuyết pháp, đang thuyết pháp mà thiệt rằng có thuyết pháp cái gì cũng nên có phản ứng nữa. Don't laugh. Don't say I don't believe you. Don't say this is way beyond me. That's baloney. You're still reacting to it. Thằng cái vị nghe nói là không có cái gì, tôi không có thuyết pháp gì, cái vị đừng nói ủa vậy tôi phí thời giờ tôi hả? Vậy tôi lái xe. So you say, so you spoke nothing. So you now you admit you spoke nothing of today or the last 4 years or 5 years. Nói là tại ra tôi nghe thầy giảng pháp 4-5 năm, bây giờ thầy mới thú thật ra thầy không có giảng gì hết. Nhưng không phải là thầy phí thuộc giờ cuộc đời của tôi 4-5 năm trời rồi. Trời đất ơi, tôi không bao giờ trở lại đây nữa. So you waste my life for 4 or 5 years of my last 4 or 5 years of my life. I'm never coming back here again. You're reacting. Đừng có phản ứng. Okay? That's what is meant by the prior section. It says everything is only experience to bring you to leave thinking. Cái phần trước đó, cái bí quyết mà thầy mới đưa quý vị không chịu học thuộc lòng đó. Cái này á, là quý vị cuối cùng tất cả những cái lời giảng để dẫn quý vị tới cái vô niệm. Be apart from thoughts. No reaction. Ly niệm có nghĩa là không có cái phản ứng. Ông thầy xấu là lỗi ông thầy, không phải lỗi của mình. Ông thầy mà ganh tị là lỗi của ông thầy. If the master is jealous and envious, it's his problem, not yours. Don't laugh. Now it all becomes statues. Tụi nó cái gì mà internet không biết, cái học trò thầy nó gian chừng nào. Khi mà thầy giảng tới cái phần này, cái phần nói là ông thầy mà xấu, ông thầy mà ganh tị, ông thầy mà nhỏ nhen đó, thầy là lỗi của ông thầy, mình không cần phản ứng gì hết, tụi nó đứng yên như cái pho tượng vậy đó. Quỷ quái. You guys are phonies. Cái gì? Ai cũng cười khúc khích. Okay? You should not react to it. Tập cái này này, đừng có phản ứng. Đừng có phản ứng gì hết. Nghe rõ không? Is it clear? Tập đừng có phản ứng. Ta cười, ta thương mình không phản ứng. Ta ghét mình cũng không phản ứng. They say, I hate you. Like Joseph does often. I hate you. No reaction. I love you. No reaction. Thằng nhỏ đó,
Con ghét thầy không có phản ứng. Con thương thầy cũng phản ứng nữa. Mới gọi là lý niệm. That's to be apart from thinking. Thinking. Không phản ứng mới là lý niệm. Is it clear? Isn't it beautiful? So there is it. Don't react. Đừng có phản ứng. Nó rõ ràng như vậy đó. Don't react. It's let it go. Except for the dog, just shoot the dog, okay? Trừ con chó thôi, con chó. Quý vị cũng có ở chùa này không biết con chó nó sủa, thầy giảng pháp ngày ngon lành hay ho như vậy, con chó nó sủa bên cạnh, ồn cái thầy tưởng. Thầy nói trừ ngoài chuyện khác, cái điều có thể không phản ứng, trừ con chó thôi, mình tới mình bắn nó một cú. Yes. The dog studies Hinayana, that's why he feels insulted. Okay? Is it clear? You see, the problem with my reading of all the explanation of Vajra Sutra, nói cái vị nghe, thú thật cái vị nghe này. Thế bà đi bắn nó một cú, bắn nữa. Bà nó cũng như thầy, sùng dễ sợ, mình đợi cơ hội để mình phản ứng thôi. She's just like me. She gets upset and she waits for the opportunity to react. Anyway, all the prior explanation of the Vajra Sutra, tất cả những cái chú thích ở kinh Kim Cang đó, đều nói tới là cái vô niệm, đều nói là chân như. They all explain about true suchness and so on. But no one tells you this. Don't react to it. Đừng có phản ứng. Cái không phản ứng này là một cái cảnh giới của vô niệm, biết không? Nếu quý vị vô niệm, quý vị sẽ không phản ứng. So I have to explain it to you what it means to have no thoughts in a way you can understand. Don't react. You see? I talked to you about the first reaction is that, yes, this sucks. This is not fair. Okay? That's first reaction. Okay? Then you stop. No, I'm not going any further. That's non-reaction. That's getting to non-reaction. Quý vị, it works, huh? That's after she explained Mahayana to the dog. I react. I explained to them that it's perfectly okay to react. The first initial reaction is okay for you. Quý vị phải nhớ như này, mình tu á, đang trong cái đường tu á, cái phản ứng đầu tiên là cái chuyện tự nhiên. When people insult you, you get offended, that's natural. Người ta chửi mình giận là chuyện thông thường, đúng không? Can anyone raise your hand and tell me when you insulted you don't feel offended? Có ai giơ tay nói thầy coi thử ngày hôm nay. Today we have 8 people here in the lecture hall. And we feel very honored, okay? There are 8 people here today. I'm asking these 8 people, when you are insulted, does any of you feel not offended at all? Thầy hỏi, quý vị nào có mặt ngày hôm nay, có người mà tới mắng quý vị, chửi quý vị trước mặt đó, có ai không giận không? Tell me, anyone not offended? Raise your hand. There were some occasions when I insulted and I wasn't offended at all. Because he's an idiot, you're not offended against idiot. Ông nói tôi có nhiều lúc mà có một vài lần mà người ta chửi tôi không giận. Thầy trả lời ngay là tại vì cái người mà chửi ông là người ngốc, thì giận sao được? Right? What if someone
is not an idiot and insult you, are you offended? Yes. Somebody insulted me in my Buddha hall, for 40 minutes. I wasn't offended at all. He tried everything to get a reaction from me for 40 minutes. No reaction. Maybe he was an idiot. He's no idiot. He's no idiot. Okay, it wasn't me. Okay. Có một người tới đây này, chửi thầy nè, mắng thầy 40 phút trong cái Phật điện này của thầy nè. Không phải chửi thầy, còn chửi tổ của thầy, chửi cái tôn giáo của thầy nè, chửi cái cách tu hành của thầy nè, 40 phút. Thầy không có phản ứng gì hết. Mà người này không phải là người ngu. Yeah. For 40 minutes non-stop. It's recorded. Ask Xian Che. He'll play it for you. He'd love to play it for you. I forbid him to put it post it on YouTube. He insulted me and says, I dare you to post on the YouTube. You know that? You remember that? Oh, in Vietnamese. Oh, in English. You weren't paying attention. He says, I dare you. Yeah, go ahead and record me. And I dare you to post it on YouTube. He did? Yeah. Did you post it? You are vicious. You are so vicious. I like you. I like you. Do not piss her off. 40 phút. Không phải chửi riêng thầy con. Ok. Chửi nó này. Cái mặt như mày mà đi thờ cái ông đó làm cái gì? Thờ cái ông Hư Vân làm cái gì? Thờ Phật làm cái gì? Nó chửi như vậy luôn. 40 phút. Okay? Now I'm reacting. You see, my reaction is always delayed. Would you like to hear his name? Yes. No delay. Okay, so what I'm telling you is that when you're practicing, when you're still practicing, when you still react to it, okay, then you watch your first reaction of anger. Thành lúc mình tu đó, lần đầu tiên là mình nhìn thấy, mình chụp, mình thấy được, mình ý thức được rằng là mình đang giận. Đúng không? Người ta chửi mình giận. Okay? And that's it, that's why you stop. Ngừng là ngay, không được giận tiếp. As soon as you're aware you're angry, you stop and say, I'm not going there. On the other hand, you say, no, I'm not angry! Would that help? Yeah. Cái người phàm phu tao nói, không, tôi đâu có giận đâu. Tôi không giận. I heard it so often. Thầy nghe vậy hoài à. Tôi không có giận, thầy lầm rồi. Con không có giận đâu. Master, you're so wrong. I'm not angry. How could you? You don't know me at all. And how can you teach me? You don't understand me. How can you love me? You don't understand me at all. Vậy mà tôi nghĩ ông thương tôi. Ông không hiểu tôi gì hết á. What you do, marry him? You see that? You have two thoughts of anger. You stop at the first, ngừng lại. Cái tư tưởng giận đầu tiên mình ngừng lại ngay lập tức. Thì mới tới được vô niệm, mới tới được không có phản ứng. Còn lúc mà giận nó, tôi không nói chuyện với ông nữa đâu, tôi không chơi với ông nữa. Nói cho quý vị nghe, trong 40 phút đó, cái ông đó dùng hết tất cả bình sinh của ông, hết cái sức của ông đó, để mà làm thầy nổi giận. Thầy dạy ông bài học ngày hôm đó
là ông không đủ sức để mà làm thầy nổi giận. Mà ông không hiểu nữa. Dễ sợ không? Thầy dạy ngược lại đó. Còn người nghe có hiểu không? Mày chưa đủ công phu để làm thầy giận được. Nó tới đây là cái tường trước mặt này, nó qua không được. So I taught that man that day, but I don't think he got it. Your kung fu is enough to go beyond my shield for you to offend me. Your kung fu is inferior. He's always thinking his kung fu is superior to mine for all these years. I said, no, it isn't. You cannot offend me. You cannot provoke a reaction from me. Your kung fu is inadequate. You can't get to me. You offended because I get to you. You get it? I get to your brains. Mình giận tại người ta đụng tới cái tâm não mình được. Người ta không tới, làm sao mà ta đụng được mình được, làm sao mình giận được? Biểu diễn võ cho nó thấy, 40 phút nó không thấy được. 40 minutes a guy cannot. He try and try all the tricks he knows. I watch for 40 minutes and he still is not convinced that he's inferior. Sau 40 phút vẫn nghĩ nó hơn thầy, nó dốt đến độ như vậy nữa. Nó đấu với nhau. Con có biết không? Có cái chùa nó vào nó thách mình vậy hoài. Bữa nó thách nặng nhất mà thầy có nó. Nó nghĩ nó hơn thầy cả đời nó rồi. Ok, nó vào nó thách thầy 40 phút. Thầy dở võ cho nó coi, cho nó biết nó thua thầy xa lắm. Nó sau 40 phút nó vẫn chưa hiểu nữa. Đòi đánh tiếp. Nó dốt đến độ như vậy. This man here thinks he's superior to me. So for 40 minutes he tried everything he knew of to provoke a reaction from me. No reaction. He still walked away thinking he's a superior man. That's how stupid he is. That's what happens when you have a temple. They come in and challenge you. And I assure you, he cannot go. He cannot go near me. Đấu võ mà. Nói là nói thôi, lúc đó cái người mà chỉ cái miệng nói thôi, mà lúc đó mà nổi giận là thua rồi. Người nổi giận là người thua. Hiểu không? You understand? It's a duel. The person who is provoked loses. Who was provoked the other day? He was provoked. I wasn't. My non-reaction offended him deeply. Võ mình như vậy, võ đi đánh người ta làm cái gì? Hiểu không? Mình hơn người ta là mình không thèm phản ứng, còn mình hơn người ta mà đánh để cho nó bị thương thì đâu gọi là tu. Your superiority is in non-reaction, not beating up the other guy to a pulp. I love to, yes, someday. But that's another dharma. That's a dharma? Roberta, you like that? Huh? It must be from the secret school. Okay. You see the superior non-reaction? Quý vị thấy cái hay của cái vô phản ứng không? Không có phản ứng mới gọi là hơn. Phản ứng là thua. If you react, you lose. So what I told you today, when you post those things, it's not a reaction. It's informing others to help others. You cannot offend me. Yes, you offended me the first thought because you're ugly. Yes, it's offensive, but that's it. I'm not going to punish you. Is it clear? That's a mark of superior man. Work on it. Okay, going back to slide 377. Before you can reach a state of not reacting to stimuli, you should learn and contemplate and illuminate. Quý vị muốn tới cái cảnh giới của không phản ứng đó, thì quý vị
quán chiếu mới tới đó được. Is it clear? Okay. Learn to stop those thoughts that arise and follow one another. Tập nhận ra những cái tư tưởng nó liên tục nhau và chặn nó lại. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Does it help? Yes. So is it worth it, the drive? All the way from Vietnamese? That's crazy, isn't it? For years now. Religiously. That's why this guy is pissed off. So I wasted all these years? Now you tell me? Yes? Okay. Are we still together? One more question and answer. Có một câu hỏi khác. Contemplating. You guys are having too much fun. Contemplating, illuminating. You talk about contemplating and illuminating to get there, to non-reaction. Doesn't that require thinking? Câu hỏi tiếp, hỏi là bây giờ thầy hiểu quán chiếu không phải là cần suy nghĩ hả? Thầy mới nói, thầy phải trả lời không có đâu. Quý vị hiểu lầm rồi. You misunderstand. Contemplating. The question was posed to me before. I refused to answer it because I had this coming. And I said, contemplate means to be aware. Quán tức là mình ý thức được, mình giác, mình biết, mình ý thức được. Mình biết. You're not dead. Mình phải mình chết. Mình biết. Thầy không phản ứng không có nghĩa thầy không biết. Không biết là nó đang chửi mình, nó đang mắng nhiếc mình, nó đang nhục mạ mình, nó nhục mạ thầy mình, nó nhục mạ cái tôn giáo của mình, nó nhục mạ cái đời sống của mình, nó coi thường cái cách tu hành của mình, nó coi thường cái ý nghĩa của mình, coi thường cái lý tưởng của mình. Okay? Mình hiểu cái đó hết chứ? So I was fully aware of the fact that the man insulted me. He belittled my life. He belittled my beliefs. He belittled my kung fu. He belittled my faith in my teacher. He belittled my faith in my Buddhas. Okay? Doesn't mean I'm not aware of it. I'm aware of it. Totally aware of it. Okay? Then there's illumination. Xong cái chiếu là gì? Is to shine a light on. Mình chói sáng nó. Okay? What for? To make sure you see clearly, để thấy cho nó rõ ràng. Cái đèn nó rọi lên như vậy, nó lộ ra chân lông. Okay? When you shine a light on like this, your pores show on the picture. Okay? So when combined, when you say contemplating and illuminating, they mean to function like a mirror. Cái này quan trọng. Khi mà nói quán chiếu á, là nói cái vị có cái hành động như là cái gương. They reflect the image with a bright light, bright and clean mirror, so that the true image manifests. Có nghĩa là cái gương nó phản ảnh lại một cái hình đó, nó rõ ràng, nó sáng chiếu thành cái hình đó. Chân thật nó hiện trong cái gương đó. So the true image appears on the mirror. That's what contemplating and illuminating means. Có nghĩa là cái này là cái gương. Nó thấy được cái sự thật. You can reflect the truth. You can see the truth here in this mirror. Okay? So, but the mirror is just a mirror. It does not react to the image. Cái hình tượng, cái hình tượng của Phật dạy, Đức Phật dạy, cái gương nó tuyệt vời. Tại sao cái gương nó phản ảnh, nó không có phản ứng. The mirror reflects the image. The mirror does not react
to the image it reflects. Cái gương nó chỉ phản cái hình thôi, nó không có phản ứng với cái hình. It doesn't say that this image is so ugly. Là cái hình sao nó xấu dữ vậy? It doesn't say this image is so beautiful. It's so cute. Không nói là cái hình nó đẹp, dễ thương. Okay? Yes. So are you trying to tell me if a beautiful, gorgeous woman offers to give me her telephone number, I don't accept, I don't react? Let me think about that. And there are exceptions, and there are always rules and exceptions. We're going to teach us about the secret school one of these days. Okay, any other questions? Okay, why don't we stop here? There's one more question. I got it! But I'm not going to show you. That's called reacting, so he can't say it. Time is up. He has to get back to Charlie. Anyone wants to have the last thing to say to Charlie? Speak your mind now, forever hold your peace. His dog is on his last leg. And it's very sad. Can we talk about that, or can we keep it? You have to keep it private. It's all right. It's all right. Yeah, I promise I won't cry. Okay. So Charlie, our constant companion. This is a touching moment for me too, because Charlie has been coming to my Sutra lectures since both, which is 2000. He just started coming when I came here. It's almost 3 years now. 3 years. Yeah. Or more. He has been coming to this temple's lectures for over 3 years. Now Charlie is dying and he's in pain. Okay? Ông chó ông này á, là tới nghe giảng kinh là gần 3 năm rồi. Okay? Ở chùa này. Bây giờ ông chó nó già, nó đang chết, nó sắp chết, nó đang chết từ lâu rồi. I know he's been dying for some time now. And bây giờ now he's in pain. Vì nó bắt đầu nó đau đớn này. And so I know Tex is very attached to Charlie. He's been trying to he's trying to hang on to Charlie, but it's time for Charlie to go. Đến lúc mà con chó nó phải đi rồi, nó sắp đi rồi. Thành ra like everything else, all meetings will have to end up with separation. Theo Phật Pháp nói đó, có hồi thì có ly, có gặp nhau thì cũng phải chia tay. Okay, that's the way it is. Cuộc đời nó như vậy. Okay, so part of the learning process is learn to let go. Thành ra cái đây là cái tất cả cái nó cũng chung quy mà phải chia tay hết, thành tập để mà xả. Okay, all good things always eventually have to come to an end. Tất cả gì nó tốt cuối cùng nó cũng phải kết thúc. Okay, so learn to enjoy while you still can. Lúc còn cơ hội, còn có duyên thì cứ thuần duyên. Còn khi mà tới lúc mà cần xả thì nên xả, tập xả. So we all have to learn to let go of the things that are closest to us. Okay, phải tập mà xả những cái gì mà quan trọng nhất cho mình, especially the ones you love. Okay, let them be. Okay, mình thương người ta cũng vậy, thương bao nhiêu là mình phải tới lúc mà mình phải xả người ta, chứ soạn để người ta đi. You prepare for them to go on to the next journey. Okay, I'm not talking nonsense here because I want to bring up because it's a very interesting thing. Tex has been reciting mantras, all kinds of mantras to assist Charlie. Thì ông này cũng nói là ông đã tụng biết bao thần chú dược sư, thần chú đại bi, thần chú lăng nghiêm để giúp con chó từ lâu rồi. And it worked for a while. And now
at the point where Charlie needs in constant pain. Bây giờ con chó nó đau đớn lắm và chú uống thuốc aspirin rồi đó. Okay, he gives them aspirin to bring some relief. And he talked to me and said, what else can be done? And I said, there's not much else you can do because fundamentally you reached the end of your rope. You can help so far and that's it. You have to learn to let go. Anh thầy nói là hỏi thầy là bây giờ cần có làm gì được giúp cho nó được thêm. Thầy nói là ông đã cố gắng hết sức của ông rồi. Đến lúc ông phải tập xả. Okay, cái sức mình nó chừng đó thôi. Okay. Yes. Well, that reminds me of a question. I was wondering if, like you said, the being in pain when you're dying is typically not a good thing. So does the Western kind of use of painkillers at the end of life, is that helpful in that case? Cuối cùng nếu như mà thầy nói câu hỏi là thầy giảng là lúc mà chết á, mà đau đớn như vậy là không tốt. Vậy thì bên Tây phương người ta dùng những cái thuốc để bớt đau. Có những đông người y học người ta dùng thuốc để mà bớt đau. Thì như vậy có nên làm là không nên làm. It's okay to use painkillers to alleviate the pain because the pain is more dangerous than the numbing of it. Okay? Để thầy trả lời rằng khi mà lúc mà chết mà đau đớn như vậy, uống thuốc nó bớt đau là nên uống. Tại cái uống thuốc nó bớt cái đau như vậy thì nó tốt hơn là để cái đau. Okay? And so he asked me, Tex asked me, he says, but he's been doing all these good things, attending lectures and so on all these years. So said doesn't count for anything. Hỏi là như vậy thì nó tới nó học, nó tu, nó nghe giảng kinh như vậy mấy năm trời rồi, bộ nó không có gì hết nè. He said, it's two different things. Cái sự thật là như vậy nè, khi mà quý vị chết á, cái hoàn cảnh nó khác. Có ba cái lúc mình sinh, lúc mình sống, lúc mình chết. The three distinctive periods of your life: when you're born, when you live, and when you die. Okay. Death is a different ball game. Chết là một cái cảnh giới nó hoàn toàn nó khác. And death, from these signals, from what he describes here, that means that this dog here is in trouble because his creditors are manifesting to pull him down. I'm very sorry to put it that way. Okay. Thầy nói là trong trường hợp như vậy, cái con chó này nó đang bị cái nghiệp lực nó kéo xuống, nó hiền ra nó kéo xuống. Okay. And sometimes the karmic obstruction is so heavy that's beyond your ability to help. Những khi cái nghiệp lực nó mạnh quá, mình không đủ sức để mà cản nó lại. Okay. That's why it's called karmic obstructions. Mới gọi là nghiệp lực. Okay. That's all. So all we can do is try our best and have to let go at that. Nhiều khi mình chỉ cố gắng hết sức của mình thôi, xong mình phải xả. Okay. Because that's all we can do. Sức mình chỉ chừng đó thôi, mình chịu. Yes. When we die, we meet King Yama. Who does Charlie meet when he passes? King Yama. He meets King Yama also? Yeah. King Yama is the king of life and death. He decides how long you live. Câu hỏi là khi mình chết á, đa số chúng ta sẽ gặp Diêm Vương. Thì khi con chó nó chết nó gặp ai? Thì nó cũng gặp Diêm Vương nữa. Diêm Vương là có vị vua của sống chết. Ông quyết định mình sống bao lâu. Okay. Lúc mình chết mình sẽ đổi cái thân nào. He decides how long we live and where we're going to go next. That's his job. It's a very powerful man. Người này người thế lực dễ sợ lắm.
Không có chơi với ông được. You don't mess around with him. He's incorruptible. Ông này là thanh liêm dễ sợ, không thể nào mà mua chuộc ông được, không cách nào hết. It's impossible. He's incorruptible. Why? He's really a bodhisattva. Cái người này là người Bồ Tát, không thể nào mua chuộc ông được. Okay? I hope so. Okay? Anything else? Nghe thắc mắc gì không? It's a scary thing. Trust me. Death is a scary thing. Thành cái chết là cái dễ sợ lắm. Nó đủ cái chuyện nó mới hiện ra. I mean, when you're alive, things are fine. But when you die, that's when, things change completely. It's an entirely different ball game. Okay, and what I explained to Tech is that, the fact that it's so strong that even what he's dealing with is just a vanguard of what is beyond the other wall when he dies. He can't even influence, he cannot protect it. Rồi là cái ông nói, thầy giảng ông này biết á, là con chó nó sắp chết tới nơi rồi, thì ông này chỉ mới đụng độ với cái tiền quân của cái phía bên kia tường thôi. Khi nó chết rồi nó qua cái phía tường kia nữa, là cái tường kia nó gửi tiền quân qua, nó kéo con này xuống để làm con chó nó đau đớn, để kéo nó xuống. Ok, là mới tiền quân này ông đã cản tới nó không được. Chứ sau khi mà qua con chó nó chết rồi, nó qua khỏi cái tường kia, cái tường của cái cõi âm á, rồi nó còn kinh hoàng hơn nữa. It's a lot worse when he crosses that threshold. Okay. And this is why the worldly people are scared. They don't dare face it. They don't dare look at it because it's very scary. It's a lot of things they don't understand. Thành ra cái chết là cái mà cái người thế gian không hiểu và không dám nhìn. Họ sợ. They're afraid of it because they don't know. Không biết gì. Okay? All right. Well, that's it for this week. Thank you all for coming. Now, can we do the transference to help complete the lecture and help Mr. Go's case? Page 38. Nam mô Chính Liêng Đi Vu Sa Mô Sa. Nam mô Chính Liêng Đi Vu Sa Mô Sa. Nam mô Chính Liêng Đi Vu Sa Mô Sa. Nam mô Sa Phổ Bồ Sa. Nam mô Bồ Huệ Sa Phổ Bồ Sa. Nam mô Bồ Huệ Sa Phổ Bồ Sa. Bồ Rê Bồ Lô Mi Đô Xình Chín Quán Tự Tại Bồ Sa.
la Thiên chân Bồ Đề Bồ Lô Mi Đô Sư Chao Chia U Yin Chế Cung Tu Y Chế Cụ Sơ Lý Tư Sơ Bồ Y Cung Cung Bồ Y Sơ Sơ Chi Sư Cung Cung Chi Sư Sơ Sơ Giang Chính Sư Y Bồ Rù Sư Sơ Lý Tư Sư Chư Ba Cung Chẳng Bồ Sân Bồ Nhê Bồ Gâu Bồ Chính Bồ Chân Bồ Chiến Cơ Chú Công Trung Bồ Sơ Bồ Giáo Chẳng Sinh Sư Bồ Yê Nơ Vi Sơ Sân Y Bồ Sơ Sân Xiang Vây Chủ Và Bồ Yên Chế Nai Chư Bồ Y Sư Chế Bồ Minh Y Bồ Minh Chi Nai Chư Bồ La Sư Y Bồ La Sư Chi Bồ Câu Chi Miê Đạo Bồ Chư Y Bồ Tờ Y Bồ Xua Tờ Gu Bồ Tì Gia Đô Y Bồ Rê Bồ Lô Mi Đô Gu Xin Ngu Hoa Ai Gu Ai Gu Gu Yêu Cung Bồ Yên Lý Điên Đạo Mừng Siêu Chiếu Chính Niết Phạn Sản Chư Chủ Phật Ni Bồ Rê Bồ Lô Mi Đô Gu Tơ Nhiều Đô Lô Sanh Nhiều Sanh Bồ Tì Gu Chư Bồ Rê Bồ Lô Mi Đô Sư Ta Sân Châu Sư Ta Miệng Châu Sư U Tầng Châu U Tầng Tầng Châu Nên Chư Y Chế Gu Chân Sư Bồ Sư Bồ Xua Bồ Rê Bồ Lô Mi Đô Châu Chí Chô Châu Yê Chế Đi Bồ Lô Chế Đi Bồ Lô Sân Chế Đi Bồ Tì Sa Bờ Na Mi Đô Bờ Yê Đô Đô Yê Đô Đô Đi Yê Đô Mi Li Đô Bờ Bì Mi Li Đô Si Đan Bờ Bì Mi Li Đô Mi Ra Lần Đi Mi Li Đô Mi Ra Lần Đô Chế Mi Ni Chế Chế Đô Chư Đô Cha Li Xua Bờ Nam Mô Mi Đô Bờ Yê Đô Đô Chế Đô Yê Đô Đi Yê Đô Mi Ni Đô Bờ Bì Mi Li Đô Si Đan Bờ Bì Mi Li Đô Mi Ra Lần Đi Cha Lần Đô Chế Mi Ni Chế Chế Đô Chư Đô Cha Li Xua Bờ Nam Mô Mi Đô Bờ Yê Đô Đô Yê Đô Yê Đô Đi Yê Đô Mi Ni Đô Bờ Bì Mi Li Đô Si Đan Bờ Bì Mi Li Đô Mi Ra Lần Đi Mi Li Đô Mi Ra Lần Đô Chế Mi Ni Chế Chế Đô Chư Đô Cha Li Xua Bờ Nam Mô Sa Hoa Lần Đô Yê Đô Hoa Lư Chư Đi An San Bồ La Hồ Nam Mô Sa Hoa Lần Đô Yê Đô Hoa Lư Chư Đi An San Bồ La Hồ Nam Mô Sa Hoa Lần Đô Yê Đô Hoa Lư Chư Đi An San Bồ La Hồ Nam Mô Su Lu Bơ Yê An Đô Yê Đô Yê Đà Chư Tô A Su Lu Bồ La Su Lu So Bơ Nam Mô Su Lu Bơ Yê An Đô Yê Đà Chư Tô An Su Lu Bồ La Su Lu So Bơ Nam Mô Su Lu Bơ Yê An Đô Yê Đà Chư Tô An Su Lu Bồ La Su Lu So Bơ An Yê Na San Vô A Phạ Rư Lai Hồ An Yê Na San Vô A Phạ Rư Lai Hồ An Yê Na San Vô A Phạ Rư Lai Hồ Lý
南无阿弥陀佛，南无阿弥陀佛，南无阿弥陀佛，南无阿弥陀佛，南无